Các quý vị có nghe được âm thanh và hình ảnh rõ hay không? Nếu có chú anh chị em nào nghe được âm thanh và hình ảnh rõ thì cho Nguyên một cái tín hiệu nho nhỏ để Nguyên biết là mọi sự việc đều ok. Cảm ơn các quý vị nhiều. Các quý vị nào yêu mến chương trình thì nhớ đừng có ngần ngại bấm cho Nguyên cái like, vì cái like của các quý vị nó bảo vệ diễn đàn chúng ta, nó không bị sự phá hoại đến những thế lực khác. Và cái like của các quý vị nó sẽ chứng minh được là diễn đàn chúng ta có giá trị và lợi ích. Istanbul, và cái buổi họp trong Nguyên mạng phép nói là cái buổi họp thất bại, và chỉ có đạt một duy nhất cái thỏa thuận của hai quốc gia, đó là trao đổi tù binh, 1.000 tù binh trao đổi. Đây là con số khủng khiếp, lớn nhất chưa bao giờ có trao đổi tù binh. Đây là duy nhất mà thôi, sự thành công duy nhất trong cái cuộc đàm phán đó. Nó không đạt được giống như chúng ta mong đợi. Chúng ta mong đợi là nó có cái cuộc lệnh ngừng bắn, hay là nó dẫn đến cái cuộc hòa bình. Nhưng đáng tiếc thay thì không có điều đó. Và cái điều đó nó làm không hài lòng cho chánh quyền Trump hay là chánh quyền Pháp và chánh quyền Macron, không hài lòng cho châu Âu nói chung. Bởi vì chúng ta phải hiểu rõ được là châu Âu đã gửi tối hậu thư cho Nga trước đó và kêu gọi Nga lệnh ngừng bắn 30 ngày. Châu Âu đã nói nhấn mạnh một điều: các anh muốn ngừng bắn lúc nào tùy theo ý các anh, vì tại sao chúng tôi không khuyên sang các anh được, và đưa ra cái tối hậu thư. Và cái điều đó sau khi cuộc đàm phán thất bại ở tại Thổ Nhĩ Kỳ, nó đã dẫn đến cái hành động lớn mạnh của bác Trump. Trong Nguyên nhắc lại, nếu các quý vị nào chúng ta nhiều khi nghe báo chí mà chúng ta mau quên, bác Trump đã khẳng định ngày 16 tây, cái ngày mà cuộc nói chuyện cuối cùng của hai phái đoàn, nếu không đạt được kết quả thì bác Trump sẽ có lệnh trừng phạt cho Nga. Đặc biệt là Nga đã coi thường bác Trump, không tôn trọng lời đe dọa của bác Trump, không nghe lời khuyên răn của bác Trump, hành động của Nga không thấy được đang thúc đẩy về hòa bình, thì bác Trump sẽ có một cái đoàn trừng phạt đớn đau cho Nga khốc liệt chưa bao giờ có. Lời đe dọa đó ngày hôm qua chúng ta cũng có nói, thì bây giờ không còn là lời đe dọa nữa mà là bước vào một hành động. Ngày hôm nay bác Trump đã công bố cho thế giới biết là đầu tuần, có nghĩa là thứ hai tuần này, bác sẽ hành động. Nhưng mà bác Trump vẫn nói là tôi muốn chọn biện pháp ngoại giao trước khi đưa đến cái kết quả gì. Theo nguồn tin cho biết thì bác Trump đã công bố thứ hai tuần này bác sẽ điện thoại trực tiếp cho Putin để ngăn chặn, bác dùng ngăn chặn cuộc đẫm máu giữa hai quốc gia. Bác Trump cho rằng là một tuần ít nhất là 5.000 binh sĩ đã thiệt mạng của hai bên, và bác muốn ngăn chặn cái cuộc đẫm máu này. Sau khi bác nói chuyện với Putin xong thì bác sẽ nói với Zelensky. Sau khi nói chuyện với Zelensky xong thì bác mới công bố cả bên ngoài, và bác sẽ nói chuyện với Liên minh NATO để đưa ra cái quyết định. Vậy có nghĩa là thứ hai tuần này mọi sự việc nó sẽ được phơi bày ra ánh sáng. Mỹ có trừng phạt Nga hay không? Mỹ có quay trở lại yểm trợ Ukraine hay không? Hay là Mỹ đứng về phía Nga? Cái này Nguyên nói chúng ta không nắm được. Bác Trump là mẫu người mà chúng ta không thể đoán được trước. Nhiều nhà chính trị gia thì Nguyên có thể suy đoán được ông ta sẽ làm cái gì ngày mai, ngày mốt. Nhưng riêng về bác Trump thì khó đoán lắm. Vì bác Trump bác làm theo, nhiều khi Nguyên cảm giác là tùy hứng, nên Nguyên không thể nào nắm chắc được là bác Trump sẽ làm gì vào ngày bữa thứ hai. Nhưng chắc chắn bữa thứ hai sẽ có chuyện. Trước khi cái cuộc nói chuyện của hai nhà lãnh đạo Trump, Putin vào bữa thứ hai, thì hai bên nhà ngoại giao đã có cuộc nói chuyện rồi. Ông Marco Rubio với ông Lavrov đã có cuộc nói chuyện vài tiếng đồng hồ, chứ không phải là ngắn. Đầu tiên nhất thì ông Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của Mỹ là ông Marco Rubio đã có một lời ca ngợi trong cái nỗ lực giữa Ukraine và Nga trao đổi tù binh. Và ông ta nói rằng là cái bước hòa bình nào cũng vậy, nó phải đi đến cái cuộc trao đổi tù binh đã. Và đợt này cái con số trao đổi tù binh nó rất là lớn, 1.000 người lần. Nên là ông ta nói đầu tiên nhất là tôi ca ngợi cái thành công trong cái cuộc đàm phán. Nhưng mà cái thành công này nó không đủ, bởi vì tổng thống, ông Marco Rubio ông ta khẳng định là bởi vì tổng thống của chúng tôi muốn chấm dứt cuộc chiến tranh này, chứ không phải là chỉ là trao đổi tù binh. Cái mà chúng tôi muốn là kết thúc cuộc chiến. Ông ta khẳng định điều đó nha. Trong Nguyên nói là ông Marco Rubio ông ta đã gửi thông điệp cho phía bên Nga rằng là chúng tôi muốn chấm dứt cuộc chiến, chúng tôi không muốn dây dưa.
Và chúng tôi nghĩ là trao đổi tù binh là một cái điều tốt, nhưng nó không có đạt được. Và cuộc nói chuyện của tôi với ông Lavrov là Bộ Ngoại giao của Nga, mục tiêu chính là muốn có cái cuộc nói chuyện trực tiếp giữa hai chánh quyền. Có nghĩa là cái cuộc gặp gỡ trực tiếp của hai nhà lãnh đạo hay hai chánh quyền. Vì vừa qua các quý vị biết là cái cuộc gặp gỡ nó không có trực tiếp, nó ngộ lắm. Ukraine đàm phán với Mỹ với Thổ Nhĩ Kỳ, Nga đàm phán với Mỹ với Thổ Nhĩ Kỳ, hai bên không có thể ngồi lại với nhau. Có nghĩa là nó không có một cái sự đụng độ của hai bên, nó chỉ có cái sự đụng độ trong ngày đầu tiên gặp gỡ rất là ngắn mà không đạt được cái gì hết. Nên đợt này đó, ông Marco Rubio, mục tiêu của ông là muốn ép Nga và Ukraine phải ngồi trong cái bàn đàm phán, và đặc biệt hơn nữa là có sự xuất hiện của Putin và Zelensky trong một bàn. Cái điều này không phải dễ ha, không phải dễ đâu. Thì thông điệp của phía bên Bộ Ngoại giao của Mỹ trước khi Tổng thống Trump sẽ có hành động thì rất là rõ. Rất là rõ, tuy rằng họ không có lời đe dọa nào một cách mãnh liệt trong những ngôn từ mà của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của Mỹ, nhưng mà cái thông điệp thì gửi rõ đó: anh không chịu đàm phán thì sẽ có vấn đề đó. Tôi không muốn cái sự việc mà các anh cứ trao đổi tù binh, nó không đủ. Nó tốt nhưng nó không đủ. Tôi muốn có cuộc gặp gỡ và tôi muốn có cái kết quả. Chứ chúng tôi bao nhiêu đây không làm hài lòng chúng tôi. Thì cái thông điệp này của Mỹ rất là cứng rắn, đã thấy rõ được là cách nỗ lực của Hoa Kỳ đã bắt đầu đưa ra không còn kiên nhẫn và chờ đợi, và không cho phép Nga chơi cái chiêu trò là câu giờ nữa rồi. Tất nhiên là các quý vị biết là Nga sẽ phản hồi. Và đặc biệt ngày hôm nay đó, có một bài phát biểu của một vị mà Nguyên thường xuyên chia sẻ mà các quý vị rất là biết. Ông này thường xuyên ông phát biểu mà ông quên uống thuốc. Không ai xa lạ hết, là cựu tổng thống Nga là ông Medvedev. Ngày hôm nay thì báo chí Việt Nam rồi nhiều quốc gia cũng chia sẻ cái bài phát biểu của ông ở trên trang mạng X và trên phóng viên báo chí của ông. Đầu tiên nhất, ông nói có một câu rất là hấp dẫn nha. Medvedev thì các vị biết rồi đúng không? Đã từng là giữ vị trí tổng thống, rồi từng là giữ vị trí phó tổng thống, và gần đây thì ông ta nằm ở trong bộ an ninh của phía bên Nga. Thì ông ta nói một câu như thế này là: kẻ thù của Nga rằng phải hiểu một điều, không phải đàm phán nào nó cũng đưa đến hòa bình đâu. Vì vừa qua thì người ta lên án, châu Âu đã lên án là Nga không muốn hòa bình. Cuộc đàm phán chỉ là một sự giả vờ, kéo dài thời gian để mà tránh đi cái tối hậu thư của phía bên phương Tây, đặc biệt là Hoa Kỳ. Nên ông ta nói là kẻ thù của Nga phải hiểu rằng không có cái cuộc đàm phán, không phải là cuộc đàm phán nào cũng đem đến hòa bình đâu. Và những cái ngôn từ mà dùng tối hậu thư cho đất nước Nga, ép bức nước Nga bằng tối hậu thư, nó sẽ mở ra cánh cửa địa ngục nha. Ông nói vậy đó: các anh mà cứ gửi tối hậu thư cho chúng tôi thì cánh cửa địa ngục nó sẽ mở ra cho các anh. Wow. Thì trong Nguyên nói cho các quý vị là khi Nga dùng cái từ ngữ cánh cửa địa ngục thì các quý vị phải hiểu một điều. Nguyên nghĩ là ít có ai hiểu điều đó. Cái hỏa tiễn mà kêu là có trang bị đầu đạn hạt nhân đó, nó có cái tên của Nga đó mà dịch bằng tiếng đó, cái biệt danh đó là con của quỷ xe tăng. Con của quỷ xe tăng. Khi ông Medvedev ông dùng cái ngôn từ là cánh cửa địa ngục nó sẽ mở ra, có nghĩa là ông ta đã ám chỉ rằng là ông ta sẽ sử dụng vũ khí hạt nhân đó, và ông ta sẽ sử dụng con trai của quỷ xe tăng sẽ tiêu hủy chúng ta. Thì trong Nguyên nói nha, Medvedev bình thường phát biểu không uống thuốc thường xuyên lắm. Thì Quyên không biết các quý vị có sợ hay không, nhưng mà cái lời đe dọa đến từ nhà lãnh đạo Medvedev thì nó không phải là mới đây. 3 năm nay thì hình như là Quyên nói ha, mỗi ngày đều có lời đe dọa đến từ ổng cả. Ổng là từ muốn xóa sổ Pháp, xóa sổ Đức, xóa sổ nước này nước kia đã rất là nhiều lần rồi. Và đợt này thì sau khi cái tối hậu thư của Hoa Kỳ dưới châu Âu đã dẫn đến cái bài phát biểu của ông nói là không phải đàm phán nào cũng đem được kết quả tốt đâu, mà sao anh ép tôi vậy? Các anh muốn gửi tối hậu thư hả? Gửi tối hậu thư chúng tôi là nha, anh mà đưa cái lệnh trừng phạt tối hậu thư chúng tôi là cánh cửa địa ngục sẽ mở cho các anh.
Thì các vị cũng biết là hiện bây giờ châu Âu đang họp ở mấy ngày gần đây, thì châu Âu sẽ đầu tuần, nhất là đầu tuần là châu Âu rất là bận. Liên minh châu Âu, liên minh NATO họ sẽ họp để thống nhất với nhau, để đưa ra cái quyết định cụ thể để mà có thể nó là nhắm vào đất nước Nga khi Nga không muốn đàm phán một cách. Thì thứ ba chúng ta mới biết là cái buổi họp nó diễn biến như thế nào, và cuối tuần thì chúng ta mới có một cái kết quả cụ thể là châu Âu sẽ trừng phạt cái gì. Nhưng chắc chắn là châu Âu sẽ có lệnh trừng phạt. Ngoài châu Âu ra thì sẽ có những quốc gia giống như là Úc Châu nè tham gia nè, Canada tham gia nè, có thể Mỹ tham gia. Mỹ nguyên dùng là cái chữ có thể nha, có thể Mỹ tham gia nè. Nói chung là sẽ có một cái tác động khá lớn trong cái lệnh trừng phạt trong những ngày kế tiếp sẽ nhắm vào đất nước Nga. Và hiện bây giờ thì cái lời đe dọa của ông Medvedev là muốn ngăn chặn cái điều đó. Nếu mà trừng phạt Nga thì Nga sẽ đáp trả bằng mở cánh cửa địa ngục ra cho những quốc gia đó. Thì chúng ta sẽ chờ xem coi cái lời đe dọa của ông Medvedev nó có tác động đến những nhà lãnh đạo châu Âu hay không. Đặc biệt là những nhà lãnh đạo châu Âu, đặc biệt là đất nước Pháp nè, Đức nè, Anh Quốc nè, Italy nè. Những quốc gia lớn tại châu Âu có tác động hay không? Những quốc gia này dám giẫm đạp lằn xanh đỏ của Nga hay không? Và sẽ đưa đến đâu? Thì chúng ta sẽ theo dõi cuối tuần tới. Và bây giờ thì John Nguyên chia sẻ cùng cô chú và anh chị em cái điều mà chúng ta làm cái khảo sát ngày hôm qua. Có nhiều cô chú anh chị em nói bữa nay Nguyên nghĩ là có thể là sự thật. Thì trong cái cuộc nói chuyện của ông Marco Rubio, đó là Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của Mỹ, với phía bên Bộ Ngoại giao của Nga, đó là ông Lavrov, thì họ có ý định sẽ có tổ chức thêm một lần nữa cuộc gặp gỡ của hai phái đoàn ngoại giao Ukraine và Nga, mà đợt này sẽ tổ chức ở tại Vatican. Thì theo nguồn tin cho biết là ông Bộ trưởng Bộ Ngoại giao ông ta có gợi ý rằng là Tân Đức Giáo Hoàng có thể tổ chức cuộc gặp gỡ này trong thời gian sắp tới ở tại Vatican. Thì cái điều này nó rất là hợp lý. Vatican là cái nơi mình kêu là thiêng liêng, đặc biệt là Tân Đức Giáo Hoàng đó thì cũng rất là mặn mà thúc đẩy trong cái vấn đề đàm phán. Nên là nếu thực tế tổ chức sắp tới đây trong thời gian nào cụ thể thì chúng ta không biết. Ở trong Nguyên nói là Ukraine và Nga đã nhận lời sau khi cuộc đàm phán kết thúc ở tại Thổ Nhĩ Kỳ, thì Ukraine và Nga đã nhận lời là sẽ gặp gỡ thêm một lần nữa. Nhưng mà chừng nào gặp ở đâu thì chúng ta không rõ. Nhưng hiện bây giờ thì cái địa điểm hình như đã lựa chọn là tại Tòa Thánh Vatican. Thì cái nơi này Nguyên thấy nó phù hợp, vì cái nơi đó là cái nơi có thể dẫn đến con người ta ở trong một cái trạng thái tâm trạng nó lắng động hơn. Cái nơi thiêng liêng làm cho con người ta nó cảm giác hiền hòa hơn, và dễ có thể dẫn đến cái cuộc nói chuyện êm đẹp hơn. Hên xui nha, Nguyên không biết như thế nào chứ cộng đồng người Việt Nam của mình qua bên Ấn Độ đó, Bồ Đề Đạo Tràng đó, mà chúng ta qua bên bển mà chúng ta đâu có thiêng liêng gì đâu. Chúng ta cứ cãi vã không, rồi chúng ta cứ đấu võ đài với nhau không, rồi chúng ta dùng những từ ngữ 500 với nhau không à. Không có câu nào mà mô Phật gì hết á, toàn là từ ngữ 500 không. Nên là Nguyên mong là Nguyên chưa chắc nha. Nguyên nói là hiện bây giờ là một cái sự đề nghị, Vatican chưa có nhận lời, do đề nghị do ông Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của hai quốc gia, có nghĩa là ông Marco, Bộ trưởng Ngoại giao của Mỹ và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao của Nga, đã có đề nghị là đợt sau chúng ta sẽ gặp ở tại Vatican. Còn hiện bây giờ phía bên tôn giáo, công giáo có nhận lời hay không còn là chuyện khác. Đây là bản tin có thể là một cái địa điểm quan trọng cho cuộc gặp gỡ sắp tới của hai phái đoàn. Chắc chắn sẽ có cuộc gặp gỡ, nhưng chúng ta chưa biết thời điểm chính xác là ngày nào. Và bây giờ thì John Nguyên cập nhật chia sẻ cùng cô chú và anh chị em bài phát biểu của Putin ngày hôm nay. Cái con gì nó trên cái màn hình. Sau khi cuộc đàm phán đổ vỡ không được tốt đẹp của chú anh chị em ở tại Thổ Nhĩ Kỳ, trong cái bài phát biểu của Putin cũng khá dài, nhưng mà Nguyên mạng phép lấy vài câu để Nguyên chia sẻ với các vị thôi. Bài phát biểu của Putin có nhấn mạnh một cái điều là muốn giải quyết Ukraine phải giải quyết cái gốc rễ cái vấn đề này. Vì chỉ có giải quyết cái gốc rễ thì chúng ta mới tìm được cái hòa bình lâu bền. Ông ta nói điều đó. Ông ta nói rằng tôi mong rằng những quốc gia châu Âu, đặc biệt là Hoa Kỳ cũng có cái lợi ích quốc gia của các vị để bảo vệ. Mong là các vị cũng tôn trọng lợi ích quốc gia của chúng tôi. Và chúng ta phải giải quyết cái gốc rễ của nó. Nguyên không biết cái gốc rễ của Putin là cái gốc gì, Nguyên không biết. Nó sâu đến đâu, cái rễ ổng như thế nào, ổng phải nói rõ. Vì cái gốc rễ mà cái rễ của ổng này, cái rễ của ổng là thời Liên Xô cũ hay cách đây 10.000 năm về trước,
hay là 10 triệu năm về trước. Ông phải nói rõ đi chứ. Ông nói bây giờ muốn giải quyết vấn đề Ukraine, phải giải quyết cái gốc rễ của nó, cái sự gốc rễ của nó xảy ra xung đột, rồi từ đó chúng ta mới có một cái cuộc hòa bình lâu bền, và mong rằng những quốc gia phương Tây phải đặt lợi ích Nga lên hàng đầu. Còn lợi ích Ukraine ở đâu ông nội? Sao ông biết mình ở đâu không à? Sao cha khôn quá, cha biết lợi ích của ông, còn lợi ích Ukraine nằm ở đâu? Ông chỉ biết lợi ích mình nên ông à, còn Ukraine người ta không có quyền có lợi ích à? Ukraine người ta không có quyền có lợi ích chăng? À, ông nói cũng giống như Mỹ thôi, Mỹ đặt cái lợi ích của Mỹ lên hàng đầu thì Mỹ cũng hiểu được cái tâm trạng của Nga, Nga muốn lợi, còn lợi ích của Ukraine nằm ở chỗ nào? Sao ông không bao giờ nhắc đến? Thì nên tại sao Nguyên nói bữa nay là bài phát biểu của Putin. Sau khi 2 ngày thì Putin có bài phát biểu để mà trong Nguyên dùng là cái sự ngụy biện cho là cái cuộc đàm phán nó thất bại, không giống như mong đợi của châu Âu, và ông ta cho rằng là phải giải quyết cái cốt lõi, cái gốc rễ của nó. Nguyên cũng chẳng biết cái cốt lõi, cái gốc rễ ổng là nó sâu cỡ nào và giải quyết bằng cách nào thì Nguyên chẳng hiểu. Nhưng mà đây cũng là một cái bước đi mới mà chúng ta thấy được là cái cuộc nỗ lực đàm phán của Putin nó không có. Mà trong Nguyên nói là Nguyên hiểu lý do nó không có, bởi vì những cái gì mà ông ta đang cướp được của Ukraine nó chưa đủ, nó chưa hài lòng, bởi vì những cái vùng đất mà Ukraine đang sở hữu nó còn nhiều tài nguyên. Nếu không thì Mỹ đâu ký hợp đồng mấy ngàn tỷ với Ukraine. Nếu mà Ukraine không có gì hết thì làm gì Mỹ ký được cái hợp đồng mấy ngàn tỷ? Tài nguyên của Ukraine ước đoán đến 7.000 tỷ là 7.000 tỷ Mỹ Kim tài nguyên của Ukraine. Cái lý do là cái vùng đất mà ổng chiếm á, được đó, hiện bây giờ nó tài nguyên nó không có nhiều, cái chỗ nó chưa phải là tài nguyên nhiều, phải lấn sân sâu vô thêm mấy trăm cây số nữa thì những cái vùng đất đó mới là cái vùng đất béo bở, mới là cái vùng đất béo bở, cái vùng đất mà mới có tạo ra được cái nguồn tiền, nên là chưa có đủ nữa. Chúng ta đều biết á, là cái cuộc nói chuyện của bác Trump và Putin nó sẽ diễn biến ra, nếu không có cái gì trục trặc thì nó diễn biến ngày hôm nay. Giờ nào, phút nào thì không rõ, nhưng mà ngày hôm nay đúng ra, giống như lời bác Trump đã hứa hẹn, là đầu tuần bác Trump sẽ giải quyết. Và bác Trump sẽ nói theo cái trình tự, đầu tiên là nói chuyện với Putin trước, sau đó nói chuyện với Zelensky, và cuối cùng nói chuyện với NATO và sẽ công bố trên báo chí. Cái điều này là do cái sự thất bại vừa qua, đàm phán tại Thổ Nhĩ Kỳ không đến đâu cả. Ngoài trao đổi được 1.000 tù binh Nga thì không có cái gì đặc biệt hết. Cuộc lệnh ngừng bắn mà Mỹ và châu Âu mong đợi không có. Và cuộc đàm phán hình như đã bế tắc. Và bác Trump đã không còn kiên nhẫn. Người ta ai cũng đánh giá là bác Trump đã không còn kiên nhẫn nữa. Và cái sự chờ đợi, sự nhẫn nại cho Putin đã không còn. Nên là bác Trump muốn chấm dứt nhanh, gọn lẹ. Nên là bác Trump hình như là có một cái nguyên kêu là một cái ra lệnh. Ê, thứ hai là mình giải quyết. Tôi nói chuyện với anh giải quyết một lần cho nó xong, không có mà dây dưa nữa. Thì cái hành động của bác Trump á, được sự ca ngợi đến từ nhiều quốc gia đồng minh, trong đó có Pháp, Đức, những quốc gia lớn trên thế giới. Vì trên thế giới này ai cũng muốn chấm dứt cuộc chiến hết. Nói chung là thế giới này ai cũng muốn chấm dứt cuộc chiến hết. Và chính bản thân của Nga cũng đồng ý cái cách mà bác Trump đã hành xử, có nghĩa là điện thoại. Qua bài phát biểu của ông Dmitry Peskov thì ông ta nói rằng là cái hành động của bác Trump là đúng. Nhất là bác Trump đã điện thoại và nói chuyện với Putin trước khi nói chuyện với Zelensky. Cái điều đó cũng thấy rõ được là Mỹ có sự tôn trọng. Mà trong cái bàn đàm phán thì cũng thấy rõ được là cái tiếng nói của Nga nó có trọng lượng hơn. Và cái điều mà bác Trump nói chuyện với Putin trước, chúng tôi thấy ok. Có nghĩa là bên Nga cũng không phản bác về cái cuộc nói chuyện của hai nhà lãnh đạo. Vậy thì Nga đã làm cái gì? Và đối với Nguyên là một sự đe dọa đến Hoa Kỳ. Trước khi cái bàn đàm phán nói chuyện giữa hai nhà lãnh đạo thì Putin đã làm cái gì ngày hôm nay các quý vị? Ngay trong cái ngày mà Putin phải nói chuyện với Hoa Kỳ thì Putin đã thí nghiệm hỏa tiễn xuyên lục địa. Loại hỏa tiễn có thể bắn đến 10.000 cây số. Tại sao ông ta không thí nghiệm những hỏa tiễn tầm ngắn, mà ông ta thí nghiệm loại hỏa tiễn tầm xa bắn tới 10.000, 12.000 cây số? Vì mục tiêu của ông ta bắn là bắn ở đâu? Mục tiêu của ông ta muốn bắn là ông ta muốn gửi thông điệp gì cho thế giới biết? Trong ngày hôm nay, trước khi cuộc đàm phán nói chuyện giữa bác Trump và Putin bắt đầu, thì cuộc thí nghiệm hỏa tiễn của Nga đã bùng phát.
Và Nga nhấn mạnh là loại hỏa tiễn tầm xa có thể bắn đến 10.000 cây số, 12.000 cây số. Và cái thông điệp của Putin rất là rõ, là chúng tôi không có sợ anh Hoa Kỳ. Chúng tôi có đủ vũ khí, đủ tiềm năng có thể tấn công trên lãnh thổ các anh. Đừng có nghĩ là giữa anh và tôi nó xa, nhưng chúng tôi có vũ khí đó. Chúng tôi có thể tấn công bất cứ tỉnh thành nào của anh ở tại Hoa Kỳ hết. Chỗ nào cũng có thể là tầm nhắm của chúng tôi được. Những hỏa tiễn xuyên lục địa siêu thanh chúng tôi, những loại hỏa tiễn có thể nói là không có bất cứ một hệ thống phòng không nào trên thế giới có thể ngăn chặn được. Thì đây cũng là một cái thông điệp rất là rõ. Trước khi cuộc nói chuyện với Hoa Kỳ thì Nga, đặc biệt là Putin, cũng phô trương sức mạnh để chứng minh thấy là cái vị thế của Nga không thấp hơn Mỹ. Mỹ không thể áp đặt được Nga giống như Mỹ mong đợi. Và Putin có thể đáp trả Mỹ ở trên lãnh thổ của Mỹ. Đây cũng không phải lần đầu tiên các quý vị. Những cái hành động rất là rõ đến từ đất nước Nga gửi thông điệp cứng rắn cho Hoa Kỳ rằng là Hoa Kỳ không thể nào bất bại được. Hoa Kỳ cũng phải tổn thất một cách nặng nề nếu Hoa Kỳ lún sâu trong cuộc chiến tranh này. Và trước khi anh muốn áp đặt cái gì đó thì các anh phải suy nghĩ kỹ lại. Coi chừng các anh cũng sẽ bị thiệt hại không hề thua kém. Thì đây cũng là một cái động thái mà chúng ta thấy rõ được là Putin không hề coi trọng Bắc Trâm đâu. Gần đây thì người ta loan tả rất là nhiều rằng là Bắc Trâm đã bị xỏ mũi, dẫn dụ, và cái cuộc đàm phán ở tại Thổ Nhĩ Kỳ chỉ là một cái cạm bẫy mà Putin đã dẫn dụ chính quyền Hoa Kỳ hay là chính quyền châu Âu gớt vào trong cạm bẫy của mình, và cuối cùng đã thấy rõ được là cuộc đàm phán chẳng đi đến đâu. Nguyên không biết là Bắc Trâm sẽ phản ứng như thế nào sau khi mà Putin có phần khi dễ mình, giỡn mặt mình. Thì Nguyên không biết là Bắc Trâm sẽ phản ứng ra sao. Tuy rằng trước khi cuộc nói chuyện thì Bắc Trâm đã có lời đe dọa vào bữa thứ 6 và bữa thứ 7. Bắc Trâm có lời đe dọa rằng Bắc Trâm có thể có những lệnh trừng phạt rất là đớn đau trong Nga. Nhưng mà các quý vị biết chuyện gì xảy ra không? Trước khi Bắc Trâm điện thoại cho Putin thì có 4 ông đứng ngồi không yên. 4 ông này điện thoại cho Tòa Bạch Ốc và năn nỉ cho tôi nói chuyện với Bắc Trâm khẩn cấp. 4 ông này không ai xa lạ hết. Người đầu tiên là Tổng thống Macron. Người thứ hai là ông Starmer. Người thứ ba là ông Friedrich Merz. Các quý vị, đây là 3 ông này là đứng ngồi. Thứ tư là phía bên ông Ba Lan. Năn nỉ và nói là anh Trump ơi, anh cho em nói chuyện trước khi anh nói chuyện với Putin được không? Anh Trump ơi, cho em trình bày cái quan điểm của em trước khi được không? Trước khi anh nói chuyện với Putin thì để cho tụi em trình bày cái điều quan trọng mà em sợ là trong cuộc nói chuyện anh thỏa thuận với Nga nó phiền phức lắm. Các anh Trump cho em nói chuyện được không? Nói chung là 4 ông này cũng được may mắn là Bắc Trump có nhận lời sau khi là có cuộc nói chuyện trước rồi. Đó, có nghĩa là Bắc Trump chấp nhận cho mấy ông này giải bày, đưa ra cái quan điểm của mình về những cái điều mà không nên chấp thuận hay không chấp thuận. Vậy có nghĩa là mấy ông này ông sợ, mấy ông châu Âu ông hơi teo chút xíu, ông sợ là Bắc Trump đi đêm với Nga. Nói chung là như vậy. Rồi sợ là cái thỏa thuận giữa Bắc Trump và Nga đó, nó bất lợi cho Ukraine và cũng bất lợi cho an ninh của châu Âu. Nên mấy ông đã muốn gặp Bắc Trump mà nói trước khi nói chuyện với Putin. Tất nhiên là không được công khai quá nhiều bí mật cuộc nói chuyện giữa chánh quyền Mỹ và chánh quyền châu Âu. Nói chung chưa được công khai cụ thể ra bên ngoài, nhưng 4 ông này đã năn nỉ rồi. Nghe Donald Trump rồi Macron rồi Friedrich Merz, ông Starmer, rồi nói chung là 4 cái khuôn mặt này đã năn nỉ mà nói chuyện với Trump trước. Thì mình cũng chưa biết là họ đã có thuyết phục được Bắc Trump hay không trong cái vấn đề cái bước đi đàm phán với Putin như thế nào. Bởi vì họ muốn nói chuyện với Bắc Trump là họ muốn gỡ cho Bắc Trump hiểu là những cái gì mà họ không thể chấp nhận được. Nếu Mỹ đưa ra cái thỏa thuận với Nga mà nó không đặt cái gọi là cái an ninh và cái quyền lợi của châu Âu thì châu Âu không thể chấp nhận được. Nên là châu Âu cũng muốn gửi thông điệp cho Bắc Trump biết rằng là những cái gì mà châu Âu có thể chấp nhận và những cái gì châu Âu không thể chấp nhận. Và cái điều đó họ đã nói chuyện trước vào sáng ngày hôm nay, họ tranh thủ thời gian tối đa vì họ không biết là chừng nào Bắc Trump nói chuyện với phía bên Nga, nên là họ đã tranh thủ tối đa là có cuộc nói chuyện với chính quyền Hoa Kỳ. Đây là bản tin mà Nguyên thấy cũng khá là vui, chấn động mà chúng ta cần nên tìm hiểu. Còn về những mặt khác thì chúng ta phải chờ đợi một chút xíu. Thứ nhất là chúng ta phải chờ đợi cái gặp gỡ nói chuyện của Bắc Trump và Putin được công khai ở bên ngoài. Trong Nguyên nói là cái cuộc nói chuyện này nó sẽ giữ bí mật. Chúng ta sẽ biết được một phần nhỏ
cuộc nói chuyện và Bắc Trump sẽ công khai ra bên ngoài hay là Putin sẽ công khai ra bên ngoài. Và chúng ta sẽ coi cái cuộc đàm phán này nó có tốt đẹp hay không. Sau đó thì Bắc Trump sẽ nói chuyện với Tổng thống Zelensky. Cái may mắn của Tổng thống Zelensky ngày hôm nay đó thì là Tổng thống Zelensky đã gặp chánh quyền Mỹ, không gặp Bắc Trump mà gặp Phó Tổng thống vào bữa Chủ nhật vừa qua. Vừa qua thì Tổng thống Zelensky đã gặp Đức Giáo Hoàng ở tại Vatican, thành phố Rome. Thì cô chú anh chị em cũng biết đó, thì tân Đức Giáo Hoàng mà, đặc biệt là Đức Giáo Hoàng rất là mặn mà trong vấn đề đàm phán hòa bình. Đức Giáo Hoàng đang nỗ lực tối đa trong vấn đề trao đổi tù binh và cả luôn muốn tổ chức ra cái buổi đàm phán ở tại Vatican trong những ngày kế tiếp. Và chính Mỹ cũng đang có cái đề nghị đó. Trong cái giai đoạn mà Tổng thống Zelensky may mắn gặp được Đức Giáo Hoàng để kêu gọi sự giúp đỡ đến từ Tòa Thánh Vatican, với sự lãnh đạo cả tỷ người đạo Công giáo có thể yểm trợ và giúp đỡ thúc đẩy cuộc hòa bình, thì có sự hiện diện của Phó Tổng thống, nên là cũng là cái cơ hội cho chánh quyền Ukraine có thể tiếp cận với chánh quyền Hoa Kỳ. Cũng đã có một cuộc nói chuyện mà chúng ta đều biết là Phó Tổng thống với Tổng thống Zelensky khó nói chuyện lắm, hai ông này cãi lộn với nhau được trước mà. Nhưng mà chính trị nó hay một cái điều là cãi lộn thì cãi lộn, nhưng gặp nhau thì lúc nào cũng tươi cười. Cũng có cuộc nói chuyện giữa chánh quyền Ukraine và chánh quyền Hoa Kỳ, nhưng không được công khai cụ thể ra bên ngoài. Cái cuộc nói chuyện này nó nói cái gì và nó có tốt đẹp hay không thì chúng ta không rõ, nhưng cũng thấy rõ được là cái bước đi nỗ lực của chánh quyền Zelensky để tìm ra được những sự giúp đỡ và mang muốn có thể nói là năn nỉ Hoa Kỳ quay trở lại cái vấn đề yểm trợ cho Ukraine. Thì các quý vị cũng biết mà, thiếu đi cái sự giúp đỡ của Hoa Kỳ là một sự thiệt hại rất là lớn, rất là lớn cho Ukraine. Tình trạng Ukraine cỡ này rất là xấu, đặc biệt là hệ thống phòng không đang cạn kiệt. Cái khả năng mà phòng thủ của Ukraine hiện bây giờ đó nó chỉ có đạt chưa đến 50%. Có nghĩa là 100 cái máy bay không người lái thì Ukraine chỉ ngăn chặn được 50. Nên đây là trong những ngày gần đây thì cái sự tổn thất của Ukraine không hề nhỏ. Tất nhiên là Ukraine cũng tạo ra những cái tiếng vang, cũng tạo ra trong Nga cái tổn thất. Hai bên đều có cả, nhưng mà chúng ta thấy rõ được là vắng đi cái sự yểm trợ của Mỹ làm cho Ukraine khó khăn nhiều hơn nhiều. Nên cái đợt này gặp Phó Tổng thống, Nguyên không biết là Tổng thống Zelensky có thuyết phục được hay không và có kêu gọi Mỹ giúp đỡ cho Ukraine nhiều hơn hay không thì chúng ta không biết. Tin đồn thì nhiều lắm, nhưng bây giờ thì vẫn chưa có cái gì là xác thật hết. Tin đồn là Mỹ sẽ gửi cho Ukraine 20 mấy cái hệ thống Patriot đến từ Do Thái, mà đến bây giờ thì Nguyên vẫn chưa thấy cái điều đó. Cho Nguyên nói là Nguyên chưa thấy cái điều đó. Tin đồn cách đây vài tuần trước, nhiều tờ báo của Hoa Kỳ đã đưa cái tin này, nhưng mà đến bây giờ thì chưa thấy bất cứ một cái thông điệp nào, thông tin nào nói rằng Mỹ sẽ viện trợ cho Ukraine mấy chục, viện trợ ở đây là bán cho Ukraine đó, mà Ukraine sẵn sàng chi ra 15 tỷ Mỹ Kim để mua hệ thống phòng không. Đáng tiếc thay là tới bây giờ vẫn chưa bất cứ những cái tin nào. Mong là cái cuộc gặp gỡ giữa hai nhà lãnh đạo ở tại Vatican nó sẽ thúc đẩy cái cuộc ban giao buôn bán vũ khí của Mỹ và Ukraine thúc đẩy lẹ hơn trong những ngày kế tiếp. Mong là điều đó. Đây là bản tin để cho các vị biết được là Tổng thống Zelensky có gặp chánh quyền, có gặp Phó Tổng thống trước khi cuộc nói chuyện sắp tới diễn biến ra giữa hai nhà lãnh đạo, đó là Bắc Trump và Tổng thống Zelensky trong những ngày mai hay chiều nay, chúng ta không biết nha, giờ giấc không được công bố cụ thể. Giờ giấc không được công bố cụ thể, phải theo dõi sát cái trang chính phủ thì mới biết được. Nên là hiện bây giờ thì Nguyên làm chương trình, Nguyên không có thể coi được là giờ giấc nào. Thường xuyên là chừng nào mà bắt đầu nói chuyện á thì họ sẽ gửi một cái tín hiệu cho báo chí biết là nói chuyện bắt đầu. Nguyên không biết đợt này có làm như vậy hay không. Thường xuyên là như vậy, Tòa Bạch Ốc thường xuyên là như vậy. Thường xuyên là bắt Trump mà điện thoại cho Putin là họ sẽ gửi cái thông tin ra bên ngoài là cho rằng cuộc nói chuyện đã bắt đầu. Và bây giờ thì cho Nguyên cập nhật một chút xíu bài phát biểu của bà Chủ tịch Liên minh châu Âu, đó là bà Ursula von der Leyen, khi bà ta nói chúng ta biết cái mấu chốt quan trọng trong tuần tới như thế nào. Theo nhận xét của bà Chủ tịch Liên minh châu Âu thì bà ta cho rằng là cái vấn đề đàm phán giữa Ukraine và Nga nó sẽ đến đỉnh điểm mấu chốt và tuần tới nó sẽ trả lời hết tất cả những cái khuất mắc, khó khăn, và nó có thể đem lại cái hướng hòa bình. Tất cả mọi sự việc sẽ giải quyết vào tuần tới. Tuần tới thì nó có nhiều vấn đề, các quý vị cũng biết là phải chờ đợi cái cuộc nói chuyện của Bắc Trump xong đã. Bắc Trump phải nói chuyện với hai quốc gia đang giao tranh, đó là Nga và Ukraine, sau đó còn nói chuyện với đồng minh, rồi sau đó thì đồng minh mới đưa ra cái quyết định, rồi đồng minh có trừng phạt có cái gì hay không thì
giai đoạn đó mới công khai ra bên ngoài. Tất nhiên là những cái vấn đề đàm phán trừng phạt cho Nga thì đã có rồi, nó đã có, nó sẽ tổ chức vào ngày mai đó, ngày mai sẽ họp đó, nhưng mà nó sẽ không công khai bên ngoài liền, nó phải chờ đợi cái kết quả và cái nỗ lực của chính quyền Hoa Kỳ do Bắc Trump là người dẫn đầu, coi cái Bắc Trump có thúc đẩy được hòa bình hay không. Vì cái lệnh trừng phạt nó sẽ dựa dẫm vào những hành động của Nga. Nếu Nga đồng ý hòa bình thì cái lệnh trừng phạt có thể là không có, nếu mà Nga không đồng ý thì tất nhiên cái lệnh trừng phạt nó có thể tăng, tùy theo cái hành động của Nga như thế nào. Tăng hay giảm là do cái cuộc đàm phán nó diễn biến ra của ngày hôm nay, ngày mai, ngày mai, ngày mốt. Nên bà chủ tịch Liên minh châu Âu là bà Ursula von der Leyen thì bà khẳng định một điều: tuần tới mọi sự việc sẽ được giải quyết, nó sẽ được phơi bày ra bên ngoài ánh sáng một cách rõ ràng. Tất cả những khuất tắc, khuất mắt nó sẽ được gỡ gối và chúng ta sẽ hiểu rõ hơn nó sẽ đi đến đâu. Thì đây cũng là một cái thời điểm quan trọng. Nguyên nghĩ là đến giây phút này đó thì Nguyên nghĩ là cũng phải có hành động rồi. Bây giờ mà còn do dự mà còn không hiểu Putin nữa thì Nguyên thấy nó đáng tiếc. Nguyên nghĩ là Bắc Trump bắt đầu cũng cảm nhận được bản chất con người của Putin ra sao rồi. Nói thực tế thì Bắc Trump cũng bị bể mặt với Putin nhiều lắm. Cái sự mà không xuất hiện của Putin ở tại Thổ Nhĩ Kỳ cũng đơn giản thấy được là Putin không có coi trọng lắm và không nể mặt mũi Bắc Trump rồi. Và cái tối hậu thư của Mỹ hình như không tác động được với Putin. Nên là Nguyên nghĩ là trong những ngày kế tiếp thì chúng ta sẽ biết rõ hơn, và có thể là Hoa Kỳ Nguyên nghĩ là có thể quay trở lại những cái sự yểm trợ cho Ukraine. Ngày hôm nay thì Nguyên coi cái bài phỏng vấn của Phó Tổng thống Hoa Kỳ, cụ Phó Tổng thống Hoa Kỳ, cái ông mà đầu bạc đó cái ông mà giống như là quỷ Dracula tóc ổng bạc trắng rồi đó. Thì ông có nói một câu rằng là trong cái bài phỏng vấn của ông trên đài, ông có nói một câu là: tôi nghĩ là đến giai đoạn này Tổng thống Trump phải hiểu rằng nói chuyện với Putin không thể nào nói bằng mồm được, mà phải nói bằng vũ lực, Putin mới lắng nghe. Thì cái câu nói là Nguyên đồng ý. Trong bài phát biểu của ổng thì nhiều lắm, Phó Tổng thống Mike Pence bài phát biểu ông nhiều lắm, nhưng cái câu nói mà Nguyên đồng ý ổng là ổng nói đúng, là đến giai đoạn này thì Bắc Trump phải hiểu được rằng là nói chuyện với Putin bằng mồm nó không có tác dụng. Mà Nguyên nói rồi, Putin là mẫu người không thể nào mà chúng ta nói ngọt được. Ổng không thích nghe lời ngọt đâu. Nói với ổng mà về đạo đức nhân nghĩa, rồi nói với ổng là điều đúng điều sai rồi đó, ổng không có nghe. Ổng là thích là cái mẫu người của Putin là ổng thích mà kiểu mà Nguyên mà mặc đồ da đó, rồi chói vô, rồi lấy cái gôi quất. Ổng khoái như vậy. Putin là mẫu người như vậy, càng quất chừng nào thì ổng càng khoái. Còn mà nói chuyện đàng hoàng với ổng không có được. Nói chuyện đàng hoàng không được. Trời ơi, biết bao nhiêu nhà lãnh đạo nói chuyện đàng hoàng với ổng rồi, chứ đâu phải là mới đây đâu các quý vị. Điển hình là Tổng thống Pháp của Nguyên nè, rồi Thủ tướng Đức, rồi biết bao nhiêu người trong thời gian vừa qua nỗ lực nói chuyện với ổng. Nói chuyện với ổng hả? Nói chuyện ổng cả năm luôn, có tác động gì đâu. Ổng là mẫu người là phải quất gôi với người ổng mới sướng, ổng mới có một cái phản ứng. Còn nếu không là ổng giả vờ, ổng bị điếc, ổng không nghe, không biết gì hết trơn, và ổng tiếp tục có những hành vi tàn bạo tiếp tục. Nên là cái lời phát biểu của Phó Tổng thống Mike Pence đã có thể nói là Nguyên thấy đúng theo cái tâm lý của Putin. Putin là thích mạnh bạo cơ, thích vũ lực cơ, chứ mà Putin không có thích mềm mỏng. Nên là muốn nói chuyện với Putin thì phải nói bằng vũ lực, thì quả mai Putin mới lắng nghe chúng ta nói. Còn nếu không thì những cái lời nói mà nịnh bợ, vuốt ve, năn nỉ, ỉ ôi đối với Putin là chẳng có cảm giác gì cả. Nên Nguyên đồng ý với Phó Tổng thống Mike Pence, cụ Phó Tổng thống Mike Pence đã trình đài của ngày hôm nay của Hoa Kỳ.